không tâm sự với cha. Con trai chưa bao giờ phải khóc trừ khi mộng dày nó thích vừa mới ra. Từ bé thì bà đã đi làm ăn xa, mẹ là chủ cả tối nào cũng tăng ca, nên những cuộc vui sẽ không bao giờ dừng lại đến khi cái ngày ông già nó bấn he. Gọi nó là con trai cưng, chưa từng tự mình đứng vững hai chân. Gọi là con trai cưng, quan tài ông bà không biết để ai bấn gọt đè mẹ. Con trai cưng, khắp mọi nơi mà chẳng có ai nhận. Thằng sinh ra là con của giám đốc, cũng có thằng ông bà già làm nai lưng. Con trai thích làm đầu gấu, rất là tự hào nắm đấm có màu máu, thích thể hiện để giữ cái thể diện rồi lại bất ngờ khi ôm cái đầu máu. Rồi ai sẽ phải xin lỗi từng nhé, con mấy thằng bạn mày nó có đứng ra để có ai thăm viếng mỗi khi mày kiếm chuyện, trong khi mày nằm viện ba ra mày trả tiền. Đủ lớn để làm thì đủ lớn để chịu, mày đủ lớn để học phải đủ lớn để hiểu. Đủ sức chia tay ra xin tiền thì phải đủ tiền trọng, không dùng tiền đó mua sĩ diện. Hãy để tâm hồn là thánh đường, đừng biến nó thành cái sở thú để bao nhiêu bạn bè hay bao nhiêu vật chất thì cuộc đời của mày nó cũng sẽ không bao giờ được.